chín là 400.000 một cân. Nhưng con dắt khách đến, con sẽ cắt phí cho con 50.000 một cân. Con 350 thôi. Vâng, vâng, vâng. Tí con hiểu ý cô nói không? Vâng, vâng, con hiểu rồi. Từ cân nên là tính tiền cô cắt phí cho con, 2 cân là cô cắt con 100. Hơn 4 tháng rồi. Hơn 4 tháng à? Chất lượng thì đẳng cấp lắm. Dân người ta Nhìn không lắm. Nhìn cái chân này thì là đẳng cấp rồi. Vấn đề là cái chất thịt của nó này, con này chất như gà này. Gà nó phải đủ ngày đủ tháng, ăn nó mới ngon, cái da nó mới giòn. Nó giòn đúng không? Mới ngon, mới dai. Đấy, thịt đẳng có dai nó không bị bảo, cái da nó mới giòn luôn, nghe chưa? Da này. Trong này. Cho cháu về cái thủ cơm của tôi cái nó muốn nấp thổi cơm. Đây nó lồi cơm. Gà đúng tảo. Hấp chất đầy đủ. Nó đi phở luôn trong da đấy, nó phở trước. Cổ mà đi đường hoa và phố nhỏ nhẹ nhàng ở đây đó. 10 Mai đi nó bay từ 6 giờ sáng 10 giờ tối. Con 7 đâu. Sáng đến mẹ con giờ nhiều thì rất là nhà mình tích ở chợ thì đéo. Sưng mềm là sưng gì? Làm gì? Nấu canh hay là gì? Lấy ly đi. Có ai phải đóng thuế không?
ơi, cho cháu một bát bún mọc. Bà cho cháu quay bà làm một tí nhá. Bà bán đây lâu chưa bà? 30 năm rồi ạ? Ôi, nhà bà ở đây luôn hả bà? Nhà bà với kinh nghiệm, như bà không có cả nhà đây. À đấy ạ. Cho cháu một bát nhé. Cháu đi. Đây là tiết đúng không? Tiết đấy. Cả tiết cả mọc đúng không? Đây đi. Đấy, bà làm của cháu để cháu Ăn nhiều quay bà làm. vừa ăn. Cháu vừa thôi, cháu vừa thôi. Ít thôi, ít bún thôi. Bố đi ra. Vâng, bố đi. Này rồi nha. Vâng. Đây đi. Ăn đầy đủ nha. Đầy đủ, đầy đủ. Ngon à. Lơi rồi 115 trên một vạn anh.